Em đến xem tham quan nhà máy chế tạo các cái thiết bị về chế rót và đóng lon sữa bột. Dễ hơn chưa anh? Dễ hơn. Con cũ ở nhà máy còn đang Tháo ốc. đang xin để thay đổi mà sang đây đúng lúc thay đổi. Quá Thế để đẹp lại luôn. mua máy mới về. Làm con mới đi vậy. Là con mới thôi. Vì nó mình thay con mới. Mấy động cơ đợt này họ chơi tận Động cơ tốt hơn. Động cơ. Đúng. Ủa. Có hết không khí ra không chú? Chốt này được khoảng mấy tấn?